Công bố giá bán vaccine COVID-19 triển vọng nhất nước Mỹ 860.000 đồng mỗi liều và mỗi người sẽ phải tiêm 2 mũi. Tuy nhiên thì sự hiệu quả của vaccine mRNA 1273 có thể được chứng minh sớm hơn nếu nhóm được tiêm vaccine có tỷ lệ nhiễm COVID-19 thấp hơn hẳn so với nhóm tiêm giả dược nước muối. Công ty công nghệ sinh học Moderna hôm qua vừa công bố giá bán cho mỗi liều vaccine COVID-19 mà họ đang phát triển. Vaccine hiện được ký hiệu là mRNA 1273 sẽ có giá là 37 đô la Mỹ một mũi, tương đương với 860.000 đồng Việt Nam. Và bởi mỗi người sẽ phải tiêm 2 mũi vaccine thì con số cuối cùng được đưa ra là 74 đô la, tương đương với 1.700.000 đồng Việt Nam. Moderna hiện là đơn vị dẫn đầu trong cuộc đối đầu nghiên cứu vaccine COVID-19 tại Mỹ. Họ đã được đưa ra được mẫu vaccine mRNA 1273 của mình vào giai đoạn thứ 3 thử nghiệm lâm sàng trên người, và cũng là giai đoạn cuối cùng trước khi một loạt vaccine được xin cấp phép. Với lợi thế đó thì công ty công nghệ sinh học có trụ sở tại Massachusetts định giá vaccine của mình cao gấp 3 lần so với mặt bằng chung mà các đối thủ cạnh tranh đang hướng tới. Giám đốc điều hành Moderna Stephen Bassell cho biết ông này rất tự tin vào loại vaccine của mình. Nó có 50% cơ hội sẽ vượt qua thử thách lâm sàng tại giai đoạn 3 để tiến tới thị trường thương mại hóa vào cuối năm này. Vaccine mRNA 1273 được Moderna phát triển dưới sự hợp tác của Viện Dị ứng Bệnh truyền nhiễm quốc gia NIH, đơn vị trực thuộc Viện Y tế Quốc gia Hoa Kỳ NIH. Họ đã nhận được một khoản tài trợ lên tới 1 tỷ đô la từ chính phủ liên bang cho dự án của mình. Và khác với hướng phát triển vaccine truyền thống, thì các nhà khoa học ở Moderna đã chọn hướng tiếp cận dựa trên mRNA của virus để tạo ra các mũi tiêm chống lại chúng. Đây là một công nghệ phát triển vaccine hoàn toàn mới. Ý tưởng đằng sau nền tảng vaccine mRNA là hãy cung cấp vào cơ thể và tế bào của người những đoạn mã di truyền của virus mục tiêu. Và trong trường hợp của mRNA 1273 thì các nhà khoa học đang đóng gói những mảnh nRNA của SARS-CoV-2 vào các phân tử chất béo ở kích thước nano. Sau đó thì các phân tử này được tiêm vào cơ thể, nơi các tế bào người sẽ dịch mã nRNA để tổng hợp ra protein của virus. Protein của virus không phải là virus hoàn chỉnh, bởi vậy khi xuất hiện trong cơ thể người thì nó không thể gây bệnh. Nhưng những đoạn protein này thì vẫn có thể kích hoạt hệ thống miễn dịch, tạo ra các kháng thể để chống lại chúng. Một khi hệ miễn dịch đã được tập huấn với các protein này, chúng sẽ nhận diện được SARS-CoV-2 và tấn công virus khi chúng tổ chức cuộc xâm lược vào cơ thể qua phổi. Vào ngày 14 tháng 7 thì các nhà nghiên cứu tại Moderna đã công bố kết quả thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 1 của vaccine mRNA 1273 trên người. Vaccine được đánh giá là an toàn. Về cơ bản chỉ gây ra một số tác phụ nhẹ như là mệt mỏi, ớn lạnh, đau đầu, đau cơ và đau tại chỗ tiêm. Và sau khi tiêm vaccine mRNA 1273 thì các tình nguyện viên tham gia vào giai đoạn thử nghiệm đã tạo được mức kháng thể tương đương bệnh nhân nhiễm COVID-19 sau hồi phục. Các nhà khoa học của Moderna cũng quan sát thấy một số phản ứng tế bào miễn dịch T giúp người tiêm vaccine chống lại được virus SARS-CoV-2. Vào ngày 27 tháng 7 thì Moderna và Viện Y tế Quốc gia Hoa Kỳ cho biết họ đã đẩy vaccine của mình vào thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3 và cũng là giai đoạn thử nghiệm cuối cùng. Và trong giai đoạn này họ sẽ tuyển dụng khoảng 30.000 người tình nguyện viên và chia họ thành 2 nhóm. Một nhóm sẽ nhận được 2 mũi tiêm microgram vaccine mRNA 1273 cách nhau 28 ngày. Và nhóm đối chứng còn lại chỉ được tiêm giả dược là nước muối sinh lý. Tình nguyện viên sau đó sẽ được gửi về nhà và sinh hoạt một cách bình thường. Các nhà nghiên cứu cũng sẽ gọi điện cho họ thường xuyên để cập nhật các tác dụng của vaccine nếu gặp phải. Và quá trình theo dõi sẽ kéo dài tới 2 năm sau mũi tiêm cuối cùng. Tuy nhiên thì sự hiệu quả của vaccine mRNA 1273 có thể được chứng minh sớm hơn nếu nhóm được tiêm vaccine có tỷ lệ nhiễm COVID-19 thấp hơn hẳn so với nhóm tiêm giả nước rửa muối. Moderna hy vọng sẽ có được kết quả thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3 của vaccine mRNA 1273 ngay trong năm nay. Và họ thậm chí không chờ đợi để khởi động ngay quá trình sản xuất hàng loạt. Giám đốc điều hành Stephen Bassell cho biết Moderna có thể cung cấp hàng triệu liều vaccine ngay sau khi FDA bật đèn xanh, nhất là trong mùa thu này. Và đây là cột mốc đánh cược thực sự, bởi nếu thử nghiệm này thất bại, công ty này sẽ phải tiêu hủy toàn bộ lô vaccine của mình và phá sản. Rủi ro có thể được là Moderna tính vào giá của vaccine mRNA 1273. Trong cuộc họp hôm qua thì các giám đốc của Moderna cho biết họ sẽ tính phí từ 22 đến 37 đô la cho mỗi liều vaccine ngay từ giai đoạn thử nghiệm này. Mức giá được cho là cao gần gấp đôi các đối thủ của họ, hãng dược phẩm khổng lồ Pfizer của Hoa Kỳ
cũng đang nghiên cứu vaccine COVID-19 cho biết nếu họ thành công thì vaccine sẽ được bán ra với mức giá là 19,5 đô la một liều. Tại Anh thì liên minh Sanofi và GlaxoSmithKline cũng đang phát triển các loại vaccine COVID-19 với giá bán chỉ gần 11 đô la một liều. Chúng tôi sẽ không bán vaccine với giá gốc, Chủ tịch của Moderna, tiến sĩ Stephen Hort cho biết. Một yếu tố mà Moderna phải đối mặt là chi phí sản xuất. Họ hiện đang chỉ là một công ty nhỏ và nhỏ hơn rất nhiều so với các hãng dược khổng lồ như là Pfizer. Quy mô nhà xưởng có thể không cho phép Moderna sản xuất vaccine COVID-19 với giá thành rẻ hơn. Giám đốc điều hành của Moderna Stephen Bancel cho biết trong tình hình đại dịch như hiện nay, thì giá của vaccine mRNA-1273 thực sự đã rẻ hơn rất nhiều so với giá trị mà nó mang lại. Chúng tôi đang làm việc với chính phủ Mỹ và các chính phủ trên khắp nơi trên thế giới để đảm bảo họ có thể mua được vaccine của mình, Bancel nói. Trước mắt thì Moderna đã ký được một hợp đồng với chính phủ Hoa Kỳ để cung cấp 11 triệu liều vaccine mRNA-1273 nếu nó vượt qua được giai đoạn thử nghiệm cuối cùng. Và đại diện công ty này cho biết tương lai nếu có đơn đặt hàng lớn hơn, họ chắc chắn sẽ hạ giá trên mỗi liều vaccine được bán ra. Các nhà phân tích chứng khoán tại công ty nghiên cứu độc lập Strategic ước tính Moderna có thể đạt tới mức tỷ suất lợi nhuận khi bán vaccine COVID-19 khoảng 14,5%. Từ nay cho đến cuối năm 2021, thì công ty công nghệ sinh học này có thể nâng năng suất sản xuất lên tới 800 triệu liều vaccine mỗi năm và thu về một khoản lợi nhuận là 3,5 tỷ đô la Mỹ. Thêm 32 người mắc COVID-19 liên quan đến Đà Nẵng và 2 ca nhập cảnh. Các bệnh nhân vừa được công bố vào 18 giờ ngày 7 tháng 8 thì đa số liên quan tới tâm dịch Đà Nẵng. Hiện tại thì 14 tỉnh thành tại Việt Nam đã ghi nhận ca mắc COVID-19. Trong đó thì theo công bố của Bộ Y tế ghi nhận các ca bệnh ở nhiều tỉnh thành phố gồm có Đà Nẵng 22 ca, Quảng Nam 8 ca, Hà Nội 1 ca, Hải Dương 1 ca và liên quan đến Đà Nẵng và 2 ca cách ly sau nhập cảnh thành phố Hồ Chí Minh 1 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 1 ca. Bệnh nhân 751 ở Hải Dương là nam 45 tuổi ở Cam Thúc Bắc, Cam Ranh, Khánh Hòa. Tiền sử bệnh nhân có ra Hà Nội công tác và tiếp xúc với vợ và con đang sống ở Sơn Trà, Đà Nẵng và ra Hà Nội ngày 23 tháng 7. Ngày 1 tháng 8 thì bệnh nhân khởi phát các triệu chứng sốt. Ngày 4 tháng 8 thì người này nhập viện Đa khoa tỉnh Hải Dương. Và qua giám sát thì Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hải Dương đã lấy mẫu xét nghiệm và kết quả bệnh nhân dương tính với virus SARS-CoV-2. Hiện bệnh nhân đang được cách ly và điều trị tại Bệnh viện nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 Hà Nội. Bệnh nhân 752 ở Hà Nội là nữ 30 tuổi ở Phúc Thọ, Hà Nội. Tiền sử đi du lịch Đà Nẵng từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 7 cùng với gia đình. Ngày 2 tháng 8 thì bệnh nhân khởi phát sốt và ho. Ngày 5 tháng 8 thì bệnh nhân có sốt nhẹ. Một ngày sau thì bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm và kết quả là ngày 7 tháng 8 thì dương tính với SARS-CoV-2. Hiện tại thì bệnh nhân đang được cách ly và điều trị tại Bệnh viện nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 Hà Nội. Bệnh nhân 753 tại thành phố Hồ Chí Minh là nam 30 tuổi, quốc tịch Philippines, liên quan đến chuyến bay CX906 từ Philippines về Tân Sơn Nhất, quá cảnh tại Hồng Kông, Trung Quốc, được cách ly và lấy mẫu xét nghiệm ngay sau khi nhập cảnh. Kết quả là bệnh nhân dương tính với virus SARS-CoV-2. Hiện tại thì bệnh nhân được cách ly và điều trị tại Bệnh viện Dã chiến Củ Chi. Bệnh nhân 754 tại Bà Rịa Vũng Tàu là nam, liên quan đến tàu chở ga Tessiana từ Qatar về cảng Vũng Tàu ngày 28 tháng 7 và được cách ly trên tàu, lấy mẫu ngay sau khi nhập cảnh. Kết quả xét nghiệm 2 lần thì bệnh nhân dương tính với SARS-CoV-2. Trước đó thì có 9 ca dương tính. Hiện tại thì bệnh nhân được cách ly và điều trị tại Bệnh viện Bà Rịa Vũng Tàu. Các ca bệnh từ 755 đến 771 và từ 780 đến 784 tại Đà Nẵng gồm 16 ca bệnh, 3 ca là F1 và 2 ca là người thăm, 1 ca tại quận Hải Châu và đang tiếp tục điều tra. Các ca từ 772 đến 779 tại Quảng Nam gồm 7 ca là F1 và 1 ca là người thân tại khoa nội thận, nội tiết Bệnh viện Đà Nẵng. Hiện thì 8 bệnh nhân đã được cách ly và điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam. Và tính đến 18 giờ ngày 7 tháng 8 thì Việt Nam có tổng cộng là 784 ca mắc Covid-19. Trong đó thì 314 ca đã nhập cảnh được cách ly ngay. Và số ca mắc mới trong cộng đồng tính từ ngày 25 tháng 7 đến nay là 330 ca. Và theo báo cáo từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19, tính tới sáng ngày 7 tháng 8 thì Việt Nam đã điều trị cho 316 bệnh nhân Covid-19 tại 22 cơ sở y tế. Trong đó thì có 196 người không có biểu hiện lâm sàng và 66 bệnh nhân có biểu hiện nhẹ, 31 người tiên lượng nặng, 4 ca can thiệp ECMO
và 10 bệnh nhân phải thở máy xâm nhập ICU. 4 tỉnh, thành phố tại Việt Nam đang có dịch gồm có Đà Nẵng 231 ca, Quảng Ngãi 4 ca, Quảng Nam 65 ca, Hà Nội 3 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 8 ca, Đắk Lắk 3 ca, Thái Bình 1 ca, Đồng Nai 2 ca, Hà Nam 1 ca, Bắc Giang là 3 ca, Lạng Sơn 4 ca, Quảng Trị 2 ca, Thanh Hóa 1 ca, Hải Dương 1 ca và bệnh viện Đà Nẵng được xác định là ổ dịch siêu lây nhiễm.